Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Hôm nay chúng ta vào bài 8, khai căn bậc 2 với phép nhân và phép chia. Bài tập thứ nhất là bài 3.7, tính. Phần A là căn 12 nhân với căn 12 cộng căn 3. Ta thực hiện phép nhân, căn 12 nhân căn 12 là căn 12 bình, còn căn 12 nhân với căn 3 cộng lại. Căn 12 bình là 12, còn căn 12 nhân căn 3 thì bằng căn của 12 nhân 3. Vậy nó bằng 12 cộng với 12 nhân với 3 là 36, chính là 6 bình. Chúng ta thực hiện đưa ra ngoài dấu căn là được 12 cộng với 6. Kết quả bằng 18. Phần B là căn 8 nhân với căn 50 trừ căn 2 thì bằng căn 8 nhân căn 50 trừ đi căn 8 nhân căn 2. Căn 8 nhân với căn 50 thì bằng căn 8 nhân 50, còn căn 8 nhân căn 2 là căn của 8 nhân 2. Ta thực hiện phép tính thì được bằng căn bậc 2 của 400 trừ đi căn bậc 2 của 16. Căn bậc 2 của 400 thì bằng 20, căn 16 thì bằng 4. Như vậy 20 trừ đi 4 thì kết quả bằng 16. Sang phần C là căn 3 cộng căn 2tất cả bình trừ 2 căn 6 thì bằng căn 3 bình cộng với căn 2 bình cộng với 2 lần căn 2 căn 3, tức là chúng ta dùng cái hàng đẳng thức A cộng B tất cả bình đó. Rồi sau đó trừ đi 2 căn 6. Căn 3 bình là 3, căn 2 bình là 2. Còn 2 nhân căn 3 căn 2 thì bằng 2 nhân với 3 nhân căn của 3 nhân 2 rồi trừ đi 2 căn 6. Kết quả bằng 5 cộng với 2 căn 6 lại trừ đi 2 căn 6. Và cuối cùng là bằng 5. Sang bài 3.8 là rút gọn biểu thức. Căn thức bậc 2 của 2 thừa số với A bình trừ B bình nhân với căn thức bậc 2 của 3 trên A cộng B. Với điều kiện là A lớn bằng B và lớn hơn 0. Ta đi giải bài toán này như sau. Với cái điều kiện A lớn bằng B, lớn hơn 0 thì ta có căn của 2 thừa số với A bình trừ B bình nhân với căn bậc 2 của 3 trên A cộng B. Thì chúng ta thực hiện nhân hai căn thức bậc 2. Tức là căn A nhân với căn B bằng căn của AB đó. Như vậy bằng căn bậc 2 của 2 thừa số với A bình trừ B bình nhân với 3 trên A cộng B. Ta thực hiện phân tích cái A bình trừ B bình ở trong dấu căn. Nó là A cộng B thừa số với A trừ B. Như vậy trong căn thức bậc 2 thì tử thức sẽ là 2 thừa số A trừ B thừa số A cộng B rồi nhân với 3, với mẫu là A cộng B. Ta thực hiện rút gọn A cộng B trên tử và dưới mẫu ở trong dấu căn. Như vậy kết quả cuối cùng là 6 nhân A trừ B. Ta sang bài 3.9. Câu A là tính căn 99 chia cho căn 11. Như vậy bằng căn bậc 2 của 99 phần 11. Dấu gạch ngang ta hiểu là dấu chia luôn. Thì bằng căn bậc 2 của 99 chia 11 được 9. Như vậy bằng căn của 9 thì kết quả cuối cùng sẽ là bằng 3. Ta sang phần B là căn của 7,84. Thì chúng ta viết dưới dạng phân số là bằng căn bậc 2 của 784 phần 100. Ta khai phương cả tử và mẫu thì bằng căn của 784 trên căn của 100. Căn 784 thì bằng 28, căn 100 thì là 10. Như vậy kết quả bằng 2,8. Ta sang phần C là căn của 1815 chia cho căn 15. Lúc này chúng ta để cái biểu thức trong căn dưới dạng phân số để dễ rút gọn. Như vậy nó bằng căn bậc 2 của 1815 phần 15. Thực hiện phép tính thì được căn bậc 2 của 121. 121 là 11 bình cho nên kết quả bằng 11.
Ta sang bài 3.10. Rút gọn với biểu thức trừ 3 căn 16A cộng với 5A căn của 16AB bình, tất cả trên 2 căn A, với điều kiện là A lớn 0, B lớn 0. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Với điều kiện A lớn 0, B lớn 0 thì ta có biểu thức trừ 3 căn 16A cộng với 5A căn 16AB bình, tất cả trên 2 căn A sẽ bằng. Trên tử căn của 16A ta tách ra thành căn 16 nhân căn A. Còn phần chép lại nguyên si. 5A để nguyên. Căn 16AB bình thì ta ghép thừa số 16 với B bình là viết thành 4B tất cả bình. Còn lại căn A để riêng. Dưới mẫu là 2 căn A. Chúng ta thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn thì trên tử là trừ 3 nhân với căn 16 là 4, còn lại căn A để nguyên, cộng với 5A nhân với căn bậc 2 của 4B bình mà A và B lớn hơn 0, cho nên căn của 4B bình nó chính bằng 4B. Rồi nhân với căn A, dưới mẫu là 2 căn A. Trên tử ta thực hiện rút gọn lại. Thì trừ 3 nhân 4 căn A là bằng trừ 12 căn A. Cộng với 5A nhân 4B căn A thì bằng là 20AB căn A. Dưới mẫu là 2 căn A. Trên tử chúng ta thấy có rút được cái thừa số chung là 2 căn A, cho nên chúng ta thực hiện đặt 2 căn A làm nhân tử chung của tử. Mục tiêu ta làm như vậy để rút gọn với mẫu mà thôi. Như vậy nếu trên tử ta lấy 2 căn A làm nhân tử chung thì cái số hạng thứ nhất là trừ 12 căn A chia 2 căn A còn trừ 6. Cộng với số hạng thứ hai là 2AB căn A chia cho 2 căn A thì còn lại là 10AB. Dưới mẫu là 2 căn A. Với điều kiện A lớn hơn 0 cho nên là chúng ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho 2 căn A thì kết quả còn lại là trừ 6 cộng với 10AB. Thì đây là kết quả của bài. Ta sang bài 3.11. Kích thước màn hình TV hình chữ nhật được xác định bởi độ dài đường chéo. Một loại TV có tỷ lệ hai cạnh màn hình là 4/3. Câu hỏi A. Gọi x in là chiều rộng của màn hình TV. Viết công thức tính độ dài đường chéo D in của màn hình TV theo x. Câu B là tính chiều rộng và chiều dài theo cm của màn hình TV loại 4 inch. Ta giải bài toán như sau. Ta gọi x in là chiều rộng màn hình TV. D in là độ dài đường chéo của màn hình TV. Điều kiện là x lớn hơn 0 và nhỏ hơn D, bởi vì D chính là đường chéo của hình chữ nhật, nó là cạnh huyền của tam giác vuông, cho nên ta cần phải có điều kiện đó. Tỷ lệ hai cạnh màn hình là 4/3, nên chiều dài của màn hình TV là 4/3 nhân x, đơn vị là inch. Ta dựa vào hình vẽ thì màn hình là hình chữ nhật ABCD, ta vẽ đường chéo AC thì lúc này ta sẽ sử dụng định lý Pythagore cho cái tam giác vuông ABC. Trong đó chiều rộng của nó là AB bằng x và đường chéo AC bằng D. Nên ta viết như sau. Dựa vào hình vẽ thì ta có tam giác ABC vuông tại B. Nên AC bình bằng AB bình cộng BC bình. Lý do là theo định lý Pythagore. Bây giờ ta thay số. Hay là D bình bằng x bình cộng với 4x/3 tất cả bình. Vậy bằng x bình cộng với 16x bình trên 9. Ta thực hiện quy đồng với mẫu số chung là 9 thì được 25x bình trên 9. Vì x lớn hơn 0 nhỏ hơn D, nên ta tính D bằng, nó là căn bậc 2 của 25x bình trên 9. Ta thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn
thì bằng căn bậc 2 của 25 phần 9 nhân căn bậc 2 của x bình. Căn của 25 phần 9 chính là 5 phần 3. Căn của x bình thì bằng giá trị tuyệt đối của x. Nhưng vì x lớn hơn 0 cho nên nó bằng 5x trên 3. Đơn vị là inch. Đề bài yêu cầu viết công thức cho nên chúng ta trả lời là vậy công thức cần tìm là D bằng 5x trên 3 và đơn vị của nó tính bằng inch. Ta sang phần B là tính chiều rộng và chiều dài theo cm của màn hình TV loại 40 inch. Từ đề bài cho thì ta có màn hình TV loại 40 inch nên ta suy ra D bằng 40. Do đó ta có phương trình là 5x trên 3 bằng 40. Ta thực hiện tính x thì bằng 40 nhân với 3 chia cho 5. 40 chia cho 5 thì được 8. 8 nhân 3 bằng 24, như vậy x bằng 24. Từ đây chúng ta có thể đi trả lời bài toán được rồi. Là vậy chiều rộng của màn hình TV là, chúng ta gọi x là chiều rộng cho nên nó chính là 24 inch. Đề bài yêu cầu đổi ra cm thì mỗi inch đổi thành 2,54 cm, do đó chúng ta ghi nó xấp xỉ bằng 24 nhân với 2,54. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 60,96 và lúc này đơn vị là cm. Cũng tương tự như vậy chúng ta tính chiều dài của màn hình TV là, công thức chúng ta tìm được nó là 4x trên 3. Như vậy chúng ta thay số x bằng 24 vào đây thì ta được là 4 nhân 24 trên 3. Ta thấy 24 chia 3 được 8, 8 nhân 4 là 32, như vậy kết quả bằng 32 inch. Giờ chúng ta thực hiện đổi ra cm thì nó xấp xỉ bằng 32 nhân với một inch là 2,54 cm. Ta thực hiện phép nhân 32 nhân với 2,54. Kết quả bằng 81,28 cm. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.